Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn một máy VTR chuyên dụng. Đó chính là máy Betacam SB Sony model là BVW75. Đây là một đầu Betacam SB rất thông dụng và được sử dụng rộng rãi trong ngành truyền hình trên toàn thế giới. Trước định dạng Betacam SB đó chính là Betacam. Betacam được ra đời vào năm 1982 và sau đó đến năm 1986 thì là họ tung ra Betacam SB. Thì về cơ bản Betacam SB sẽ cho chất lượng tốt hơn, độ phân giải lên đến 340 dòng, cũng như là việc sử dụng băng metan chất lượng cao sẽ cải thiện chất lượng của hình ảnh. Định dạng Betacam SB cho chất lượng hình ảnh và âm thanh cực kỳ tốt. Bên cạnh đó có giá thành rất hợp lý cho nên nó được dùng làm tiêu chuẩn trong phát sóng truyền hình mãi đến tận năm 2010. Đặc biệt là khâu hậu kỳ trong việc sản xuất phim. Băng Betacam SB có hai loại, đó chính là băng to và băng nhỏ. Băng nhỏ thường có thời lượng là 30 phút, còn băng to thường sẽ có thời lượng là 60 hoặc 90 phút. Về cơ bản thì là hai sợi băng này giống nhau hoàn toàn, đều có độ rộng là 1/2 inch và sử dụng băng metan. Tuy nhiên thì cái băng to này sẽ có dung lượng lớn hơn, dài hơn, thường dùng để dựng phim hoặc là lưu các chương trình có thời lượng là dài. Còn băng 30 này là băng tiêu chuẩn, sẽ có thời lượng ít hơn, thường dùng để làm phóng sự. Ngoài ra sẽ còn có một loại băng nữa chuyên dùng cho quảng cáo Loại băng này chỉ có 5 phút mà thôi, và băng này sẽ có điêu to. Thì do băng Betacam là băng metan, băng metan này có giá thành rất là cao, cho nên là để tiết kiệm họ sẽ sản xuất ra những cái băng dạng 5 phút như vậy, chuyên dùng để làm quảng cáo thôi. Tại vì những cái quảng cáo thì thường có thời lượng ngắn chỉ có một vài phút, 1-2 phút. Đa phần các đầu VTR Betacam SB đều đọc được hai loại băng, băng to và băng nhỏ. Đây chính là cửa nạp băng. Đối với băng nhỏ chúng ta sẽ cho băng vào vị trí chính giữa này. Đầu này được sản xuất vào năm 1986 và có giá xuất xưởng là 595 man yên, tiền Nhật Nếu chúng ta quy đổi ra tiền Việt thì là hơn 1 tỷ. Đây là một chiếc máy vô cùng giá trị. Tuy là có giá xuất xưởng rất cao, nhưng mà so với là những định dạng chuyên nghiệp khác trong ngành truyền hình khó tính thì là Betacam SB thuộc dạng là hàng giá hợp lý nhưng mà cho chất lượng rất tốt. Chính vì vậy mà model BVW75 này được ưa chuộng và sử dụng rộng rãi trong ngành truyền hình cũng như là trong các studio. Vào thời điểm năm 1986 thì model BVW75 này quy tụ rất nhiều công nghệ cao trong đây. Đây chính là phía sau của máy. Do là máy chuyên dụng cho nên là sẽ sử dụng những chuẩn kết nối khác với lại những máy VCR dân dụng. Các jack cắm video sẽ sử dụng chuẩn BNC. Đây chính là video input và đây chính là video output. Đối với video thì sẽ có hai dạng, đó chính là dạng live thông thường và dạng component. Component sẽ đi dạng 3 giây, đó chính là Y, RI và BI. Video out cũng vậy, nó bao gồm là chuẩn thông thường, composite và component. Trong lĩnh vực chuyên dụng thì là người ta sẽ ưu tiên chọn component, chất lượng sẽ tốt hơn. Tại vì tín hiệu component này nó không chứa sóng mang, cho nên là băng thông nó sẽ đáp ứng rộng hơn. Ngoài ra trong hàng chuyên dụng thì sẽ có một tín hiệu, đó chính là reference, gọi là tín hiệu tham chiếu. Tín hiệu này dùng để đồng bộ với các hệ thống lớn và thường sử dụng để dựng phim. Sẽ có reference in và phần out này cũng sẽ có reference out. Ngoài ra sẽ còn có jack cắm dubbing. Jack cắm này dùng để cắm khi chúng ta dựng phim. Phần video composite ngõ ra sẽ có 3 jack, đó chính là 1, 2 và 3. Jack cắm số 3 này sẽ có chữ super. Khi chúng ta sử dụng jack này thì là sẽ có hiển thị thông tin trên màn hình, chẳng hạn như là CTL, thăm code, rồi các mode hoạt động của VTR vân vân. Đây chính là khu vực cái jack cắm audio. Và ở đây sử dụng chuẩn kết nối là XLR 3 lăng. Phần trên này đó chính là audio in và phần dưới đó chính là audio out. Máy này cung cấp cho chúng ta 4 kênh âm thanh: CH1, CH2, CH3 và CH4. CH1 và CH2 đó chính là âm thanh linear, và CH3, CH4 này đó chính là âm thanh FM. Âm thanh FM là loại âm thanh chất lượng cao cho đáp ứng rộng, nó cũng giống như là beta hi-fi vậy. Nhưng mà trong chuyên dụng thì họ dùng thuật ngữ đó chính là AFM. Về lý thuyết mà nói thì AFM sẽ tốt hơn là linear. Tuy nhiên một số bác chơi nhạc vàng thì lại thích cái linear này hơn, tại vì nó đáp ứng trầm, cái tiếng trầm và cái giải trung thì nghe sẽ hay hơn. Mỗi kênh âm thanh ngõ vào sẽ có 2 công tắc thiết lập về phần cứng,
đó chính là công tắc level và công tắc phối hợp trở kháng 600 ohm. Level này chúng ta có thể chọn là loud hoặc là high. Loud thường sử dụng cho những âm thanh mà có biên độ thấp, chẳng hạn là microphone hoặc là phono. Còn high này chúng ta dùng để ghi từ CD hoặc là từ nguồn khác. Còn 600 ohm này đó chính là phối hợp trở kháng nha. Thì thường chúng ta sẽ để off. Ở đây có hai jack cắm thăm code in và out. Thăm code sẽ rất hữu dụng trong việc dựng phim. Ở đây có hai jack cắm audio cắm vào ampli để nghe. Hai kênh này là chúng ta có thể là chọn loại âm thanh được ha. Chúng ta có thể nghe là CH1, CH2 hoặc là CH3, CH4. Đây chính là jack cắm vào monitor theo chuẩn chuyên dụng của Sony. Ở đây có cái jack cắm remote. Jack cắm trên cùng này là jack cắm vào remote TBC. Chúng ta sẽ dùng bàn điều khiển TBC ngoại để cắm vào đây. Chúng ta sẽ set up những thông số của TBC. Và đây chính là hai jack cắm remote, remote in và remote out. Hai remote này dùng để cắm vào bàn dựng phim theo chuẩn RS422 9 pin. Ở dưới cùng này là một jack cắm rất nhiều chân. Ở đây chính là jack cắm cũng là dựng phim luôn, nhưng mà sử dụng cho các chuẩn remote cũ 36 pin. Ở đây có hai quạt rất to. Quạt bên trái này đó chính là quạt dùng để tản nhiệt cho bộ nguồn, và quạt bên phải đó chính là quạt đối lưu dùng để tản nhiệt cho cái hệ thống mạch trong máy. Và đây cũng chính là nhược điểm của máy này. Khi vận hành thì hai quạt này chạy và phát ra âm thanh rất to. Nó sẽ không thích hợp cho những ai mà chuyên về audio. Nó sẽ ảnh hưởng đến thính giác. Máy này là máy auto volt, có thể chạy điện áp dao động từ 100 đến 240 và có công suất rất cao 210W. Khi mở nguồn lên thì chúng ta có thể nghe âm thanh chạy của quạt rất là ồn. Tuy quạt chạy rất ồn nhưng mà hệ thống quạt tản nhiệt này cực kỳ quan trọng đối với lại đầu Betacam SB nói riêng, cũng như là các máy VTR chuyên dụng nói chung. Bởi vì nếu không có hệ thống quạt tản nhiệt thì là nhiệt bên trong của máy sẽ tích tụ lại rất nhiều. Máy sẽ bị nóng lên và sẽ giảm tuổi thọ dẫn đến hư hỏng. Ở đây chính là đồng hồ dùng để hiển thị mức audio VU. Và ở đây sử dụng đèn tia. Có tổng cộng là 4 kênh CH1, CH2, CH3 và CH4. Và cũng như tôi nói lúc ban nãy thì là CH1, CH2 này đó chính là âm thanh thông thường, âm thanh linear giống như là cassette. Còn CH3, CH4 này đó chính là dạng AM. Thì bản chất của nó cũng giống như beta hi-fi vậy, cho đáp ứng tần số sẽ tốt hơn, tiếng sẽ bén hơn. Phía dưới đèn tia hiển thị đó chính là các biến trở dùng để chỉnh âm lượng audio. Ở trên này màu đỏ chính là âm lượng khi mà chúng ta ghi băng, và màu đen ở dưới đó chính là âm lượng ghi phát lại. Và đặc biệt là những núm này có thể kéo ra và chỉnh. Chúng ta có thể chỉnh từ min tới max. Còn nếu như nhấn vào đó chính là chỉnh tự động theo mức tiêu chuẩn. Trên đây cũng vậy. Đây chính là khu vực cái phím vận hành băng cơ bản. Ngoài những phím cơ bản ra, ở đây sẽ còn có thêm phím reroll, standby và edit. Edit là dựng phim. Reroll này khi chúng ta nhấn vào nó sẽ trở về vị trí trước khi dựng phim một độ khoảng thường là 3 đến 5 giây hoặc là 7 giây. Còn standby này thì nó là chế độ chờ hay còn gọi là ready. Đây chính là cái phím dùng để dựng phim, thì bao gồm là assemble và insert. Insert nó sẽ có video nè, CH1, CH2 hoặc là time code. Đây chính là cái phím dùng để chỉnh địa chỉ entry in và entry out. Đây chính là đồng hồ dùng để chỉ thị địa chỉ khi dựng phim. Chúng ta có thể hiển thị là CTL, time code hoặc là user bit. Thường khi dựng phim chúng ta sẽ sử dụng là time code. Còn nếu như sử dụng thông thường thì là dùng CTL sẽ dễ hơn. Và đây chính là đồng hồ. Chúng ta thấy là có một cái đồng hồ kim ở mode phát băng thì nó sẽ chỉ thị mức tracking. Chúng ta sẽ điều chỉnh nút tracking này sao cho mức tracking lên cao nhất. Còn ở khi ghi băng thì nó sẽ chỉ thị mức video. Chúng ta sẽ chỉnh mức video này, chúng ta kéo ra. Chúng ta điều chỉnh làm sao cho kim video này luôn nằm ở vị trí xanh dương là tiêu chuẩn. Còn nếu chúng ta muốn chỉnh tự động, chúng ta sẽ nhấn vào nhấn cái này vào là chỉnh tự động theo mức tiêu chuẩn. Do máy chạy ồn ảnh hưởng đến việc quay clip cho nên là ở đây tôi sẽ tắt nguồn tạm thời. Panel điều khiển này có thể thay đổi được góc nghiêng sao cho phù hợp với lại tư thế vận hành. Góc cao nhất đó chính là góc ngang 90 độ. Ở dưới đây sẽ có một vài công tắc và nút nhấn dùng để thiết lập các hoạt động của máy.
Khi kéo bảng điều khiển chính ra thì ở đây xuất hiện một cái bảng điều khiển phụ. Đây chính là các công tắc và biến trở dùng để chỉnh thông số của TBC, bao gồm là mức video, mức màu, setup, EC delay và pha của màu. Ở đây có 3 công tắc dùng để thiết lập audio. AFM này chúng ta có thể chọn là rời CX3, CX4 hoặc là chúng ta câu từ CX1, CX2. Audio monitor này có thể là nghe stereo hoặc là mono. Và đây chính là công tắc Dolby NR. Ở đây là một số các công tắc thiết lập khác. Đây chính là cấu trúc bên trong của máy Betacam SB BVW75. Và nếu ai lần đầu tiên tiếp cận với lại máy này thì có thể choáng ngợp với lại nội thất bên trong của máy. Phần một điện của máy rất là nhiều. Và phần bên phải này đó chính là phần dàn cơ. Máy chuyên dụng cho nên là phần điện tử sẽ thiết kế dạng là những cái card cắm như vậy. Những card này rất là dễ rút ra bảo trì. Chúng ta có thể thay thế rất là dễ dàng. Đây chỉ là trống từ của máy Betacam SB BVW75. Loại trống từ này có cấu trúc cực kỳ phức tạp. Đây chính là phần học băng. Và phần học băng này có thể tháo rời ra rất dễ dàng. Đây chính là phần học băng của máy. Học băng đặc biệt có thể nuốt được hai loại băng to, băng nhỏ. Ngoài ra ở đây sẽ còn có đèn và một tấm kim loại, tấm inox to ha, giống như một tấm gương vậy. Nhờ tấm gương này và đèn mà chúng ta có thể quan sát được băng chạy bên trong. Và đây chính là phần dàn cơ chính. Đây chính là hai reel cuốn băng. Và điều đặc biệt là vị trí của hai reel này có thể thay đổi phụ thuộc vào băng to hay băng nhỏ. Đây chúng ta thấy là băng to với băng nhỏ nó khác nhau về vị trí của hai reel. Băng nhỏ thì hai reel nằm gần nhau, còn băng to thì hai reel sẽ nằm xa hơn. Chính vì vậy họ thiết kế ra vị trí của hai reel này có thể thay đổi phụ thuộc vào loại băng. Và vị trí của hai reel này sẽ được thay đổi bằng một động cơ phía dưới ha. Khi động cơ này xoay kéo theo cái hệ thống bánh răng thì chúng ta thấy là hai reel này sẽ được đẩy ra xa nhau hơn. Đây là một thiết kế vô cùng đặc biệt, chỉ có ở máy Betacam SB mà thôi. Đây chính là vị trí mà dành cho băng to, hai reel nằm xa nhau. Còn khi chúng ta cho băng nhỏ thì là motor này sẽ điều khiển ngược lại sao cho hai reel này chạy vào gần nhau. Thì thiết kế này sau này chúng ta thấy là sẽ còn nằm trong rất nhiều những định dạng VTR chuyên nghiệp khác. Tôi sẽ lần lượt giới thiệu cho các bạn sau. Để đảm bảo chất lượng hình ảnh và âm thanh tốt cũng như là hiệu quả về dựng phim, cho nên là yêu cầu là phải lực cân băng phải cực kỳ ổn định. Chính vì vậy mà hai reel cuốn băng này sẽ được điều khiển moment cũng như tốc độ cực kỳ chính xác. Đây chính là cụm trống từ và vòng plug-in dùng để dẫn sợi băng vòng quanh trống từ. Máy này có một chức năng vô cùng đặc biệt, đó chính là DMC, Dynamic Motion Control, hay còn gọi là Dynamic Tracking. Tính năng này cho phép là phát lại cuốn băng hoặc là dựng phim từ tốc độ là trừ 1x đến cộng 3x mà không hề có nhiễu. Tính năng này cực kỳ hữu dụng khi mà dựng những chương trình có tốc độ thay đổi ha, chẳng hạn như là chương trình về thể thao, bóng đá. Và ở đây sẽ có công tắc là DT Select. Đây chính là công tắc dùng để chọn chế độ Dynamic Tracking. Nếu mà chúng ta shuttle và jog thì kiểu thông thường chúng ta sẽ gạt lên trên. Còn va này là chúng ta sẽ phát lại cuốn băng trong khoảng tốc độ từ trừ 1x đến cộng 3x mà không hề có nhiễu. Chúng ta sẽ dùng với lại nấm shuttle này. Và off là dùng để tắt chức năng Dynamic Tracking. Nếu ai quan tâm về kỹ thuật thì có thể thấy Dynamic Tracking là một công nghệ rất thú vị. Cái mép từ trên trống từ sẽ được đặt trên một tấm vật liệu đặc biệt, được gọi là tấm bi-mo. Và tấm này sẽ được điều khiển thay đổi vị trí. Hay nói cách khác thì là cái mép từ này sẽ thay đổi vị trí trên trống từ.
Nhờ vậy mà các máy từ này có thể bám theo những cái vạch xiên ghi tín hiệu trên băng. Trong quá trình phát lại cuốn băng thì chúng ta có thể thay đổi tốc độ ha, và mạch điều khiển này sẽ tính toán, nó sẽ đọc cái giá trị tracking và điều khiển vị trí của cái tấm bi-mo này làm sao cho vị trí của các mép từ bám chặt vào các vạch xiên quét trên băng. Vì vậy mà chúng ta không cần chỉnh tracking, và cũng như là máy chạy tốc độ từ trừ 1x đến cộng 3x mà không hề có nhiễu. Ở mode thông thường, off hoặc là shuttle, thì chúng ta sẽ chỉnh tracking làm sao cho mức tracking này lên cao nhất. Còn nếu chúng ta gạt qua va này là chúng ta kích hoạt chức năng Dynamic Tracking, thì chúng ta không cần chỉnh tracking nữa mà tracking sẽ chỉnh tự động làm sao cho kim này được lên cao nhất. Ở đây tôi có một trống từ mẫu. Trống từ của Betacam SB. Đây chính là hai cặp phép từ Dynamic Tracking, và mỗi tấm này sẽ được đặt trên một tấm vật liệu được làm từ bi-mo. Tấm vật liệu này có một đặc tính rất đặc biệt, đó chính là nếu mà chúng ta thay đổi điện áp đặt vào nó thì nó sẽ biến dạng và làm thay đổi độ cong. Vì các mép từ này được đặt trên tấm bi-mo cho nên là sẽ thay đổi vị trí theo. Bên trong máy sẽ có một mạch điện đọc tín hiệu tracking từ băng và phát hiện ra. Từ đó mạch điều khiển sẽ điều khiển làm sao cho tấm kim loại này thay đổi vị trí để cho các mép từ này bám chặt tín hiệu trên băng ra mức tracking tốt nhất. Để điều khiển được vị trí của hai tấm bi-mo thì cần có một điện áp rất cao. Bên trái của dàn cơ có một cái hộp nhỏ. Hộp này dùng để tạo ra điện áp cao, cũng như là mạch driver dùng để điều khiển hai tấm bi-mo. Ở đây chúng ta thấy sẽ có tem cảnh báo điện áp cao. Và đối với những máy không có tính năng Dynamic Tracking, chẳng hạn như là BVW60 hoặc là BVW70 thì sẽ không có hộp này. Tín hiệu cao áp từ mạch driver sẽ đưa đến cái tấm bi-mo trong trống từ thông qua hệ thống chủ quét và vành khuyên ở đây. Và điện áp ở đây khá cao cho nên là sẽ có tem cảnh báo. Ở đây có hai card chức năng dùng để tính toán và điều khiển tấm bi-mo, đó chính là card Dynamic Tracking 13 và card Dynamic Tracking 14. Hai tấm mạch này có rất nhiều linh kiện và có cấu trúc phức tạp. Nhiệm vụ của hai tấm mạch này đó chính là đọc tín hiệu RF tracking từ mạch khuếch đại đầu từ đó tính toán ra được giá trị bù và điều khiển tấm bi-mo làm sao cho giá trị tracking này được tốt nhất. Đối với máy Betacam BVW60 và BVW70 thì sẽ không có hai tấm mạch này. Ngoài ra máy này còn có một tính năng đặc biệt nữa, đó chính là confidence, viết tắt là confi. Đây có công tắc là on và off. Vấn đề confidence này tôi đã giới thiệu với các bạn từ rất lâu rồi, các bạn có thể tham khảo lại clip đấy. Đây chính là một tính năng vô cùng đặc biệt ở những máy VTR chuyên dụng. Tính năng này giống như là tính năng byhead ở đầu cam cassette, nó cho phép chúng ta có thể là kiểm tra tín hiệu trong lúc ghi. Đây chính là phần trống từ của máy. Đây chính là hai cặp mép từ dùng để ghi băng. Và đây chính là hai cặp mép từ Dynamic Tracking và cũng là cặp mép từ confidence. Ở mode ghi băng thì là hai mép này sẽ ghi tín hiệu trước và hai cặp này sẽ đi theo sau và đọc lại tín hiệu ngay lập tức. Hai mép từ này có tác dụng là kiểm tra tín hiệu đồng thời khi ghi băng. Nó giúp chúng ta có thể kiểm tra được chất lượng ghi băng một cách rất tiện lợi. Ở đây sẽ có 4 tấm mạch dùng để xử lý tín hiệu chính của máy. Đó là card decode 42, đèn modulator 56, TBC 7 và TBC 8. Đây chính là card DEC 42. Rất nhiều linh kiện trên đây, rất nhiều linh kiện và IC. Rất phức tạp. Đây chính là card đèn modulator 56. Đèn modulator là cái mạch dùng để phát lại. TBC 7. TBC 8. TBC 8 này sẽ có IC nhớ, IC RAM, IC điều khiển rất nhiều. Khu vực ở đây có rất nhiều cái card chức năng khác.
Card ngoài cùng đó chính là card TBC9. Card kế tiếp đó chính là card encoder 48. Card này đó chính là card VO18. Đây chính là card modulator 46. Card này sẽ có tác dụng khi ghi băng. Đây chính là card DEC 27. Ba card kế tiếp đó chính là audio AU75 và AU76 này đó chính là các card chuyên về audio CH1 và CH2, audio dạng linear. Đây chính là card AFM. Card này dùng để xử lý tín hiệu AFM giống như là beta hi-fi vậy. Đây chính là card dùng để đọc và ghi tín hiệu timecode. Tín hiệu timecode sẽ rất hữu dụng khi dựng phim. Đây chính là card Sacvo 82, Sacvo 83 và Sacvo 84. Sẽ có 3 tấm card Sacvo. 3 tấm card này sẽ tính toán và điều khiển vị trí và pha như là tốc độ của các động cơ phải phối hợp ăn khớp với nhau. Mạch điện rất nhiều. Và 2 card còn lại đó chính là 2 card dynamic tracking. Dynamic tracking. Tuy rất nhiều mạch rất phức tạp nhưng mà Betacam SB chưa phải là máy có cấu trúc phức tạp trong các loại định dạng VTR chuyên nghiệp. Sẽ có rất nhiều định dạng khác phức tạp hơn nhiều. Ở đây tôi có rất nhiều linh kiện của Betacam SB BVW75. Và tất cả những linh kiện này đều là linh kiện chính hãng. Chẳng hạn như ở đây có điện trở. Điện trở là một linh kiện thông dụng nhất và đơn giản nhất. Nhưng mà chúng ta thấy là mỗi loại điện trở này nó sẽ đặt trong một cái túi có mã số và có thông số luôn. Chẳng hạn như đây chính là điện trở 47 ohm 1/10W. Mà đây chỉ có một con điện trở bé tí trong đây mà thôi. Điện trở lại dán ha. Thì thông thường nếu mà linh kiện Trung Quốc thì chúng ta thấy là thường họ sẽ bán trăm, bán chục, bán nghìn. Còn ở đây là mỗi linh kiện là bán rời ha. Một con như vậy khác giá cũng khá là cao. Có một điện thoại bé tí trong đây thôi. Ở đây có tụ nè. Mỗi tụ sẽ nằm trong một cái bắc riêng ha. Ở đây chính là cầu chì. Mỗi cầu chì cũng sẽ có một tên mã số riêng. Đây tụ nè. Đây chính là bóng đèn dây tóc IC, cuộn dây, transistor. Còn các túi màu đen này đó chính là IC ha. Mỗi IC sẽ nằm trong một túi nhỏ và có tên. Đây IC. Đây chính là nút nhấn ha. Đây là thạch anh. Ở đây có một vài linh kiện mà chúng ta thấy là cái chân nó mạ vàng, chứng tỏ là đây là một loại linh kiện chất lượng cao ha. Rồi cả biến trở này cũng vậy nè, biến trở này có 3 chân đã được mạ vàng. Đây cũng chính là lý do vì sao máy này cho chất lượng rất tốt ha. Cho dù một linh kiện đơn giản thôi, họ cũng được đầu tư khá là nhiều. Chẳng hạn như đây là cái tấm mạch này nè, trong đây chúng ta thấy có rất nhiều biến trở ha, biến trở tinh chỉnh nè. Mà để đảm bảo cho chất lượng tín hiệu được tốt thì là họ phải sử dụng những biến trở mà có 3 chân mạ vàng. Những loại linh kiện này á, nếu mà chúng ta tính ra một con là khoảng từ vài đô đến vài chục đô thì nhân lên là cái tấm mạch này có chi phí là khoảng vài nghìn đô là chuyện bình thường.
Đó cũng chính là lý do vì sao máy này có giá thành khá là cao. Tuy máy sử dụng toàn linh kiện chất lượng cao, nhưng mà máy đã quá thời hạn sử dụng, các linh kiện đã đến thời gian lão hóa rồi. Nếu mà chúng ta có khôi phục cách máy đi thì chạy một thời gian nó sẽ bị lỗi tiếp, các linh kiện đồng loạt hỏng. Cho nên các máy này mua về chủ yếu là để chúng ta học hỏi công nghệ và trưng bày mà thôi, chứ mà sử dụng để phát băng và dựng phim thì không khả quan cho lắm. Việc sửa chữa máy BVW75 là một công việc cực kỳ khó khăn và tốn rất nhiều thời gian. Chúng ta cần phải đọc hiểu sơ đồ của máy ha. Tài liệu của máy có đến vài nghìn trang. Đây chính là hai card điều khiển của máy, hai card rất to ha. Một chính là System 61 và hai chính là System 64. Hai card này sẽ điều khiển tất cả các hoạt động trong máy. Và trên card này sẽ có một vài công tắc dùng để cho người dùng thiết lập về menu, rồi character. Rồi bên đây sẽ có các công tắc và nút nhấn dùng để thiết lập timecode về ITC vân vân. Ở đây có một vài IC chuyên dùng để đọc và ghi timecode. Đây, hai card điều khiển của máy, rất nhiều IC. Đây chính là phía dưới của máy, đây chính là phần dàn cơ và đây chính là tấm mạch motor. Tấm mạch motor to này dùng để liên kết tín hiệu giữa các card chức năng với nhau. Đây chính là động cơ cấp tăng, động cơ trống từ. Và đây chính là tấm mạch driver. Đây chính là hai motor riêng để cuốn băng. Và để duy trì lực cân băng ở một mức nhất định thì là hai motor này phải được điều khiển cực kỳ chính xác bởi mạch sạc vô. Tín hiệu từ mạch sạc vô sẽ đưa đến mạch driver công suất. Đây chính là mạch driver công suất, trên mạch này sẽ có những con sò công suất xanh đen. Các con sò công suất này sẽ có tác dụng là điều khiển dòng điện của các động cơ. Ở đây có một motor DC nhỏ, motor này dùng để điều khiển vị trí của hai điều cuốn băng. Và đây chính là tấm mạch dùng để điều khiển motor này. Model BVW75 thuộc dạng máy Betacam SB đời đầu. Mạch trong máy được thiết kế rất nhiều. Khi thiết kế thì họ chưa lường trước được những khả năng rủi ro có trong mạch điện, cho nên là máy này sau khi hoạt động thời gian sẽ phát sinh rất nhiều lỗi, chạy không được bền. Sau đời máy BVW75 này sẽ cho ra nhiều series khác. Lúc này thì họ thiết kế máy lại, bên trong sẽ có nhiều mặt tích hợp, máy sẽ đơn giản, nhỏ gọn hơn. Vì vậy các series ấy sẽ khắc phục được những nhược điểm của máy BVW75 này. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau nối dây để phát lại. Về phần audio chúng ta sẽ nối vào đây để dễ sử dụng. Ở đây có thể lựa chọn giữa âm thanh linear CH1, CH2 hoặc là âm thanh FM CH3, CH4. Nếu monitor của chúng ta con vào là 3 tín hiệu thành phần thì ưu tiên dùng component sẽ tốt hơn. Còn nếu không có vào thành phần, chúng ta có thể sử dụng composite. Ở đây có 3 jack, đó là 1, 2 và 3. Nếu mà muốn quan sát timecode và mod của VTR chạy trên màn hình thì chúng ta sẽ cắm vào ngõ 3 có chữ là Super. Do ngõ ra của audio chúng ta đã cắm vào hai jack monitor, cho nên là chúng ta có thể chọn giữa âm thanh linear và FM. Chúng ta sẽ chọn bằng công tắc phía trước này. Nếu muốn nghe FM sẽ gạt xuống dưới, và nếu muốn nghe linear sẽ gạt lên trên.
Linear là CH1 và CH2, còn AFM chính là CH3 và CH4. Thì tùy băng, có băng thì họ chỉ ghi có CH1 và CH2 thôi, còn có băng thì ghi đủ cả 4 kênh. Ở đây tôi sẽ vắt lại một cuốn băng đã có chương trình. Bấm nút play. Hình ảnh của Betacam rất đẹp ha. Hình ảnh và âm thanh đều rất tốt. Máy này được ghi đủ cả 4 kênh âm thanh. Hiện tại chúng ta đang nghe là analog linear. Muốn nghe AFM chúng ta sẽ gạt xuống phía dưới. Tiếng AFM sẽ tốt hơn. Còn nếu không chúng ta sẽ nghe linear. Chúng ta có thể điều chỉnh tracking sao cho hình ảnh lên tốt nhất. Khi tracking kém thì là hình ảnh này sẽ bắt đầu không ổn định ha. Chúng ta sẽ điều chỉnh làm sao cho kim tracking lên cao nhất. Thử bấm nút search nè. Đối với những máy Betacam loại thường, khi bấm nút search này chúng ta thấy là trên màn ảnh sẽ có sọc nhiễu. Sọc nhiễu này do sự không đồng bộ tốc độ giữa các động cơ với nhau. Chúng ta sẽ cùng nhau tìm kiếm hình ảnh ha, là jog nè, đi từng frame hình. Đi từng frame hình này là mỗi frame này sẽ có những cái nhiễu sọc liên tiếp nhau ha. Cả shuttle cũng vậy. Bây giờ tôi gạt công tắc Dynamic Select này lên va. Khi gạt lên va thì là hình ảnh này đã mất đi sọc nhiễu và hình ảnh hoàn toàn đứng yên. Bây giờ tôi thử đi bộ từng frame hình. Đây, chúng ta thấy là ở cái mode va on này thì là hình ảnh rất ổn định ha. Hoàn toàn không có nhiễu và chúng ta có thể là tua từng frame hình với độ ổn định rất cao. Tính năng này rất hữu dụng để dựng những chương trình thể thao. Tua nhanh, tua chậm, tới lui. Đây chính là shuttle hay chiều ngược. Đây chính là theo chiều thuận nha. Còn nếu như không, chúng ta sẽ gạt về off nè, thì là hình ảnh sẽ có nhiễu ha. Những cái đầu thông thường sẽ như vậy. Tính năng Dynamic Tracking này nó cho phép chúng ta chạy tốc độ từ trừ 1x đến cộng 3x, không có nhiễu. Bấm nút play trở lại. Hình ảnh của Betacam SB cực kỳ tốt. Do ở đây tôi sử dụng card capture là card bình thường, giá rẻ cho nên là hình ảnh sẽ không được tốt. Nhưng mà nếu mà chúng ta xem thực tế trên monitor thì chúng ta sẽ thấy hình ảnh của Betacam SB cực kỳ sắc nét.
có thể chỉnh các thông số của TBC tại đây. Đầu tiên chúng ta sẽ gạt TBC về local ha, sau đó chọn tất cả về manual. Chúng ta sẽ điều chỉnh độ sáng video nè, tối hoặc là sáng nè. Đây chính là chroma, tức là màu sắc ha, từ tối cho đến sậm nè. Và đây chính là setup, cân bằng ha. Đây chính là tông của màu, nghiêng về đỏ nè, hoặc là xanh ha. Chúng ta sẽ điều chỉnh làm sao cho hình ảnh được tốt nhất. Thì điều chỉnh TBC này sẽ được các kỹ thuật viên của bên khâu hậu kỳ họ điều chỉnh, họ cân bằng lại. Bên trong phía trên của đèn VU sẽ có hai công tắc. Công tắc bên phải dùng để test đèn hiển thị và công tắc bên trái chính là dùng để chuyển đổi thang đo. Bây giờ chúng ta sẽ gạt công tắc bên phải lên on. Khi gạt công tắc bên phải lên on thì tất cả các nét của đèn hiển thị này đều sáng lên. Mod này dùng để kiểm tra hoạt động của đèn hiển thị xem có bình thường hay không. Đây chính là công tắc dùng để chuyển đổi thang đo. Khi chúng ta gạt công tắc bên trái này bên on thì là mod hiển thị này sẽ ở là thang là dB, và các đèn tia này sẽ có chức năng là pit hold, tức là giữ lại đỉnh cao nhất. Khi chúng ta gạt ở bên trái thì là thang hiển thị bây giờ đã chuyển sang thang VU. Về cơ bản thì thang VU với lại thang dB nó sẽ khác nhau về cơ số của logarit. Để ghi băng chúng ta sẽ cắm video và audio input. Để dễ sử dụng, ở đây tôi sẽ cắm vào CH1 và CH2. Tùy vào gain của nguồn phát, chúng ta có thể chọn là level là low hoặc là high. Ở đây tôi chọn 2. Rồi công tắc 600 ohm này là công tắc phối hợp trở kháng. Tùy vào hệ thống mà chúng ta sẽ chọn công tắc này là on hoặc off. Về phần audio in, nếu nguồn phát là 3 tín hiệu thành phần thì chúng ta ưu tiên chọn component sẽ tốt hơn. Còn nếu không có component chúng ta sẽ chọn composite thông thường. Ngoài ra đối với Betacam SB còn có thêm một dây tín hiệu cực kỳ quan trọng nữa, đó chính là dây reference. Thì chúng ta sẽ cắm ngõ vào là input nè, cắm vào reference bằng một sợi dây trung gian. Dây reference là dây có hai đầu như vậy. Ở đây có hai công tắc phối hợp trở kháng 75 ohm. Tùy vào từng hệ thống mà chúng ta sẽ gạt công tắc này là on hoặc off. Bây giờ chúng ta sẽ ghi băng. Thì trước khi ghi băng, chúng ta lưu ý là ở đây có một cái chốt màu đỏ để bảo vệ ha. Nếu như cái chốt này mà nhấn vào thì chúng ta không ghi được. Muốn ghi chúng ta phải kéo ra. Bây giờ chúng ta sẽ cấp tín hiệu vào input để ghi băng. Để điều chỉnh độ sáng thì chúng ta có thể là kéo biến trở ra và chúng ta chỉnh nè, tăng giảm về cái độ sáng nè. Mà nếu mà sáng quá thì không tốt ha. Chúng ta điều chỉnh làm sao cho kim này trùng với vị trí mức màu xanh dương là mức chuẩn ha. Còn nếu tốt nhất chúng ta nên nhấn vào, nó sẽ chỉnh tự động. Tiếp đến đó là chỉnh đến phần audio. Chúng ta sẽ kéo những cái biến trở màu đỏ ra chúng ta chỉnh ha. Là CF1 nè. Chỉnh làm sao cho tăng giảm biên độ mà không vượt quá 0 VU. Tương tự cho CF2. Còn CF3, CF4 hiện tại là chúng ta đang
chọn là riêng ha. Nếu như muốn câu từ CF1 và CF2 chúng ta sẽ gạt công tắc này qua CF1 CF2 nè. Lúc này sẽ đi theo ha. Và chúng ta sẽ điều chỉnh tăng giảm theo. Super Daniel. Du kommst doch in die deutsche Nationalmannschaft. Stopp. Super Daniel. Rồi để ghi băng, tôi sẽ nhấn nút Rep và Play đồng thời. Was ist denn Daniel? Mein Bein, es ist so steif. Und mein Arm. Und meine rechte Hand. Sieh mal, das ist Blut. Komm, leg dich hierher. Wir haben Salbe und Pflaster. Und dann bekommst du etwas zu trinken. Đặc biệt là ở máy BVW75 này có tính năng Confidence, tức là kiểm tra tín hiệu đồng thời khi ghi băng. Bây giờ tôi thử gạt lên on nè. Tín hiệu on này đó chính là tín hiệu mà khi ghi băng ha. Nó giống như tác dụng của máy đầu câm 3Hz vậy. Tức là nó sẽ có phần ghi và phần phát riêng biệt. Chúng ta có thể kiểm tra phần ghi ngay lập tức đồng thời khi chúng ta ghi băng, hay còn gọi là tép ha. Còn nếu off này nó giống như là sụt vậy, tín hiệu E đi vào. Chúng ta thấy là dường như là chất lượng ghi là rất tốt ha. Giữa sụt và tép hoàn toàn giống như nhau. Đây, tôi gạt on nè. Was? Der bekannte Fußballspieler Daniel Reichert blutet? Wo denn? Off nè. Tín hiệu cực kỳ tốt luôn. Nếu các bạn quan tâm đến chức năng Confidence này thì có thể là tham khảo cái clip mà tôi đã giới thiệu từ trước ha. Tôi sẽ để cái link phía dưới. Ja, Marco. Ich glaube, die Sabine will uns hier nicht haben. Kannst du gehen? Vielleicht. Ja, mit dir. Das Zelt ist gut. Ich habe es im Sporthaus Müller. Bây giờ tôi sẽ kiểm tra lại tín hiệu khi ghi. Có nút stop nè. Sau đó tua băng. Đây chính là tín hiệu mà chúng ta vừa ghi. Cực kỳ tốt luôn. Kannst du Radfahren? Ich weiß nicht. Ich glaube schon. Der Marco kommt gleich. Er kann Daniel nach Hause bringen. Was kann der Marco? Daniel nach Hause bringen. Nếu các bạn muốn sử dụng Betacam để ghi phát cũng như là lưu trữ băng thì là một ý kiến tuyệt vời. Was? Der bekannte Fußballspieler Daniel Reichert blutet? Wo denn? Ach du meine Güte. Armer Daniel. Daniel Reichert blutet? Wo denn? Bây giờ tôi thử chức năng Shuttle và Jog nè. Ach du meine. Gạt công tắc lên va. Đây chính là tuôn nhanh 3x nè. Hoàn toàn không có nhiễu. Đây chính là trừ 1x. Tính năng Dynamic Tracking này hoạt động rất tốt. Tại vì do từ này còn mới ha. Bấm play trở lại. Ich glaube, die Sabine will uns hier nicht haben. Kannst du gehen? Vielleicht. Ja, mit dir kann ich gehen. Bây giờ tôi sẽ lấy băng ra. Vậy là hôm nay tôi đã giới thiệu cho các bạn đầu Betacam SB Sony model là BVW75. Đây chính là một đầu Betacam SB rất thông dụng trong ngành truyền hình. Do chất lượng rất tốt nhưng có giá thành hợp lý cho nên nó được sử dụng rất phổ biến. Và tuy nhiên đây cũng chưa phải là định dạng video tốt nhất. Nếu có điều kiện tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm rất nhiều những định dạng video khác hấp dẫn hơn mà các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.